Hầu hết người Việt nghĩ rằng chúng ta dùng chung quỳ giống hệt Trung Quốc. Một vị thần với đôi mắt trừng lớn, nét mặt dữ tợn, tay cầm kiếm, phía sau là lũ yêu ma bị chóc nã run rẩy. Người ta xem đó như một biểu tượng trừ tà, xua đuổi vận xấu, là bùa hộ thân mạnh mẽ trong những ngày đầu năm hoặc khi khởi sự việc gì quan trọng. Nhưng sự thật là, Việt Nam chưa từng thờ chung quỳ theo đúng cách Trung Hoa làm. Những gì người Việt tiếp nhận, những gì tồn tại trong văn hóa, trong mỹ thuật, trong tín ngưỡng dân gian, đều đã được biến tấu, được Việt hóa, được thay đổi tới mức nếu bạn đem một bức tranh chung quỳ Việt Nam sang Trung Quốc, phần lớn họ sẽ không nhận ra đó là chính nhân vật quen thuộc trong văn hóa của họ. Và lý do cho sự khác biệt này sâu xa hơn bạn nghĩ. Để hiểu câu chuyện, chúng ta cần quay lại vào thời phong kiến, khi văn hóa Trung Hoa lan truyền vào Đại Việt thông qua thương nhân, hòa thượng, nho sĩ, cùng vô số những dòng chảy văn hóa xuyên biên giới. Trong những dòng chảy ấy, không ít tín ngưỡng đã in dấu vào đời sống người Việt, từ thờ Quan Công, thờ Táo Quân, đến các điển tích Ngưu Lang, Chức Nữ. Nhưng có một hình tượng đặc biệt, vừa xuất hiện nhiều, vừa không bao giờ thực sự định hình trong tâm thức người Việt. Đó chính là Trung Quỳ. Ở Trung Quốc, Trung Quỳ là nhân vật có thật trong truyền thuyết. Một tráng sĩ tài giỏi, thi đỗ trạng nguyên nhưng bị kẻ tiểu nhân hãm hại, uất ức mà tự sát. Thế rồi, khi linh hồn gặp Ngọc Hoàng, ông được phong làm đại tư mệnh trừ tà chi thần. Từ đó, Trung Quỳ xuất hiện trong tranh, tượng, văn thơ như một vị thần chuyên bắt quỷ. Nhà nào cũng treo hình ông vào dịp Tết Đoan Ngọ, Tết Nguyên Đán, nhằm xua đuổi tà khí và triệu mời may mắn. Nhưng ở Việt Nam thì sao? Trong các đình làng, đền miếu, tranh dân gian hay tín ngưỡng bản địa, người Việt không xem Trung Quỳ như thần quốc dân. Chúng ta không lập đền thờ, không có lễ hội riêng cho ông, cũng không có nhiều tác phẩm dân gian kể chuyện chiến đấu với yêu ma. Tranh Trung Quỳ của Việt Nam, nếu có, cũng chỉ xuất hiện lác đác ở vài dòng tranh hàng trống hoặc tranh thờ miền Bắc, với những thay đổi rất rõ ràng. Khuôn mặt bớt dữ dội, bố cục nhẹ hơn, thậm chí đôi lúc bị ngộ nhận là nhân vật khác. Vậy điều gì đã xảy ra? Thứ nhất, người Việt có hệ thống thần linh riêng quá mạnh. Từ Mẫu, Thành Hoàng, thần rừng, thần núi, ông Hoàng Bảy, Đức Thánh Trần, mỗi một vùng lại có một vị thần bảo hộ, một câu chuyện riêng, một truyền thống linh thiêng đã ăn sâu từ thời tiền sử. Một vị thần ngoại lai muốn chen chân vào văn hóa Việt không hề dễ. Người Việt không thiếu thần trừ tà. Chúng ta có ông địa, có thổ công, có các vị quan lớn trong đạo Mẫu, có cả các vị thần linh bản địa thời Văn Lang, Âu Lạc. Những hình tượng này gần gũi, dễ tiếp nhận và có nền móng tâm linh vững chắc hơn Trung Quỳ, một vị thần mang tính biểu tượng của Trung Hoa nhiều hơn là của bản địa. Thứ hai, người Việt có cách tiếp nhận văn hóa rất độc đáo. Khi tiếp nhận, chúng ta không sao chép nguyên bản, mà biến đổi, chỉnh sửa để phù hợp với tâm thức Việt. Bất cứ thứ gì du nhập, từ Phật giáo, đạo Nho, đạo Lão, đều không giữ nguyên hình hài. Chúng trở thành những phiên bản Việt hóa, mang bản sắc bản địa rõ rệt. Và với Trung Quỳ, điều đó cũng xảy ra. Không tồn tại một Trung Quỳ Việt Nam nguyên bản như Trung Quốc mô tả. Thay vào đó, hình tượng này chỉ được xem như một biểu trưng mỹ thuật, không phải một vị thần có quyền năng rõ ràng trong đời sống tín ngưỡng. Thứ ba, người Việt có xu hướng chọn sự mềm mại, ẩn dụ và cân bằng. Trung Quỳ trong văn hóa Trung Hoa cực kỳ mạnh bạo, mặt nhăn, mày dữ, dáng đầy sát khí. Nghệ thuật Việt Nam lại thường chuộng sự hài hòa, tròn trịa, ít mang tính uy hiếp. Bởi thế, những bản vẽ Trung Quỳ tại Việt Nam thường giảm sự hung dữ, tăng sự điềm đạm. Điều này vô tình khiến hình tượng Trung Quỳ trong mỹ thuật Việt mờ nhạt, không được nhận diện mạnh mẽ như trong nghệ thuật Trung Hoa. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại ở đó, bởi có một sự thật thú vị. Người Việt không cần Trung Quỳ để trừ tà, vì chúng ta đã có những hình tượng khác mạnh hơn, cổ hơn, và gắn liền với nền văn minh của chính mình từ hàng nghìn năm trước. Đó là các tượng nghê, linh vật thuần Việt xuất hiện ở cổng đình, chùa, miếu từ thời Lý Trần. Đó là hình tượng các vị thần núi, thần sông, thần hoang sơ của người Việt cổ. Đó là văn hóa bùa ngải dân gian, là tục thờ tổ tiên, là nghi thức cúng bản mệnh. Tất cả đều tồn tại mạnh mẽ đến mức một biểu tượng ngoại lai như Trung Quỳ chỉ có thể đứng bên lề, xuất hiện trong nghệ thuật mà không thể bước vào đời sống tâm linh. Vậy tại sao một số gia đình Việt vẫn treo tranh Trung Quỳ? Bởi đó là ảnh hưởng từ giao thương và giao lưu văn hóa cuối thế kỷ thứ 18.
Khi người Hoa cư trú nhiều ở các thành thị lớn, Hà Nội, Nam Định, Chợ Lớn, Hội An. Ở những nơi này, tranh Trung Quỳ trở thành vật phẩm, giúp người Hoa lưu giữ phong tục của họ. Người Việt khi nhìn thấy, có người thích, có người treo để cho chắc, nhưng tuyệt nhiên không xem ông như thần hộ mệnh chính thức của gia đình. Đó chỉ là một lớp văn hóa phủ bên ngoài, hoàn toàn không ăn sâu như các tín ngưỡng bản địa. Điều này giải thích vì sao ở Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quỳ có tượng lớn, có lễ hội, có truyền thuyết, có phim ảnh. Nhưng ở Việt Nam, ông chỉ xuất hiện thoáng qua, trong tranh hàng trống vào một vài giai đoạn. Văn hóa Việt Nam có một đặc điểm rất rõ. Chúng ta chỉ giữ những gì thật sự hòa hợp với bản sắc, còn lại chỉ mượn tạm rồi để trôi theo thời gian. Nhưng có một bí mật mà ít người biết. Việt Nam từng có một hệ thống hình tượng trừ tà cực mạnh, nhưng giờ ít ai nhắc đến. Ví dụ như hình tượng hổ, linh vật canh giữ mang ý nghĩa trấn trạch, được vẽ ở khắp các đình làng. Hay các hình nhân xua tà trong lễ hội dân gian, thậm chí các bùa chú, các tấm phù khai quang trong đạo mẫu và đạo lão, phiên bản Việt, đều mạnh mẽ hơn rất nhiều so với việc treo một bức tranh ngoại lai. Trung Quỳ vì thế chỉ là một dấu vết giao lưu, không phải nhân vật trung tâm. Khi nhìn lại toàn bộ dòng chảy lịch sử ấy, chúng ta sẽ nhận ra một điều thú vị. Người Việt không hề xa lạ với các vị thần ngoại lai, nhưng chúng ta không bao giờ tiếp nhận vô điều kiện. Điều gì phù hợp, chúng ta giữ. Điều gì không phù hợp, chúng ta chỉnh sửa. Và điều gì không ăn sâu vào đời sống tâm linh, chúng ta để nó trôi qua như một lớp bụi mờ trên trang sử mỹ thuật. Trung Quỳ là một ví dụ điển hình. Một hình tượng nổi tiếng ở Trung Hoa, Kiều Nhật Bản, hóa thành Shoki, được tôn sùng mạnh mẽ ở Hàn Quốc. Nhưng ở Việt Nam, ông chỉ là một nhân vật ghé thăm, không ở lại. Và điều này nói lên một sự thật quan trọng. Bản sắc Việt mạnh hơn bạn tưởng. Chúng ta không phải bản sao của bất cứ nền văn hóa nào. Ngay cả khi tiếp nhận và học hỏi, người Việt vẫn luôn giữ lấy cái gốc của mình. Trung Quỳ vì thế trở thành câu chuyện không chỉ về tín ngưỡng, mà còn về cách một dân tộc chọn điều gì là của mình và điều gì chỉ là khách qua đường. Nếu bạn muốn hiểu sâu hơn về các hình tượng linh thiêng Việt Nam, về những câu chuyện bị bỏ quên, những truyền thuyết chưa ai kể, và những lớp văn hóa mà chúng ta tưởng biết nhưng thật ra chưa từng hiểu đúng, hãy tiếp tục đồng hành cùng kênh. Nhấn theo dõi, nhấn subscribe vì còn rất nhiều bí mật văn hóa Việt mà tôi sẽ kể cho bạn trong những video tiếp theo. Đây chỉ mới là khởi đầu.